đây. Bây giờ mình nói ra hết rồi. Mẹ cái đinh hãm hại mình. Hóa ra là mẹ cái đinh hãm hại mình. Bây giờ mình mới nhớ ra hết. Bây giờ mình phải đi báo công an, bắt hai mẹ con này mới được. Đã cướp chồng của tôi rồi, bây giờ còn hãm hại mình nữa. Lần này mình sẽ không tha, mình sẽ lên chính quyền báo công an, bắt hai mẹ con này. Bây giờ mình sẽ lên chính quyền báo công an, bắt hai mẹ con mới được. Không biết bây giờ Đào đi đâu đi, mình cũng tìm 2-3 ngày không thấy. Nên là mình đi bằng trình báo công an. Nhưng mà hôm nay mình cứ đi tìm trước đã. Nếu mà quay về không thấy thì hãy trình báo công an cũng được. Bây giờ không biết đi đâu đi tìm được. Trước mình đi làm bên kia tôi tìm rồi, bây giờ không thấy rồi. Bây giờ mình cũng đi tìm trước đã, mai mốt mình báo công an cũng được. Mình sẽ đi tìm xem, vì hôm nay quyết định đi tìm xem là người khác tìm nữa xem có được không. Mình quyết hôm nay quyết định đi để sang làm khác để đi tìm kiếm xem có thấy Đào không. Nếu mà không thấy thì mình quay về mình báo công an cũng được. Rốt cuộc là chị Đào đi đâu đây nhỉ? Thế bị làm sao ấy nhỉ? Hay anh Dương bảo đi tìm ở đâu cũng không thấy nhỉ? Hay là việc chị Đào mất tích có liên quan đến mẹ mình nhỉ? Chắc không phải mẹ mình làm ra cái chuyện này nữa chứ. Nhưng mà hay là mình đi tìm mẹ cho mình hỏi mẹ mình cho ra nhẽ đi nhỉ? Mình sợ mẹ mình lại bắt cóc chị Đào như đợt nọ. Chắc mình phải đi tìm mẹ mình hỏi cho ra nhẽ mới được. Quyết định đi tìm mẹ thôi. Chứ bây giờ ở không thế này cũng buồn chồn đấy nhở. Anh Dương chắc cũng đang đi tìm chị Đào rồi. Biết là chị ấy để đi đâu được, hay là có chuyện gì xảy ra với chị ấy rồi. Mình phải quyết định đi tìm mẹ để hỏi cho ra nhẽ. Mình về mình hỏi được. Thấy ai thấy Đào ở đâu?
rồi. Bây giờ không biết đi đâu đi tìm được nữa. Mình cũng tìm mãi mà không biết là đào bây giờ đi ở chỗ nào. Vất vả lắm, giống cái linh ở khu vực. Mẹ, Con đi đâu? Đi tìm con. con đi tìm mẹ. Đi tìm mãi thấy con đâu. Đâu ấy? Con đang đi tìm mẹ đấy. Thế con đi đâu? Tìm mẹ làm gì? Con có chuyện muốn hỏi mẹ. Chuyện gì? Có phải mẹ... Có chuyện gì nói ra nào. Nói ra xem nào. Có phải mẹ hãm hại chị Đào không? Không. Có thật không? Mẹ không biết chứ. Mẹ có gặp chị Đào không? Không. Mẹ có được gặp chị Đào không? Không. Có thật là mẹ không được gặp không? Không. Có phải mẹ hãm hại chị Đào không? Không. Mẹ không biết. Mẹ có nói thật cho con biết không? Không. Mẹ không biết đâu. Cái này mẹ không biết đâu. Mẹ không liên quan đến, mẹ không biết đâu. Có thật như thế không? Thật không biết gì cả đâu. Mẹ không được gặp chị Đào à? Không. Chị Đào bây giờ mất tích rồi đấy. Sao mày hỏi lắm thế? Hỏi mẹ như hỏi lấy cung ấy. Con chỉ nghĩ là mẹ làm thôi. Có phải mẹ hãm Hỏi hại lắm chị thế, Đào hỏi không? nhiều thế. Con chỉ hỏi mẹ như thế thôi. Mẹ bảo không biết cái gì cả mà. Mẹ không được làm thì sao mẹ phải gấp với con? Cứ hỏi mẹ làm cái gì. Mẹ bảo không biết rồi mà. Bây giờ chị Đào mất tích rồi, không thấy chị Đào ở đâu rồi. Không, mẹ không liên quan đâu. Có Không thật biết không? gì. Thật, không biết gì đâu. Mẹ trả lời thật cho con biết đi. Không biết đâu. Mẹ có được gặp chị Đào không? Không, Có không được biết làm gì gì cả. chị Đào không? Không. Cái hôm chị Đào đuối nước ở kia con đã nghi là mẹ làm rồi, có đúng không? Không, mẹ không được làm gì đâu. Mẹ nói thật cho con biết đi. Mẹ không nhận đâu, mẹ không được Nếu mà làm mẹ cái được, gì. nếu mà mẹ được làm thì mẹ nói thật cho Không, con không, biết mẹ đi. không được. Mẹ có thật là mẹ nói thật cho con biết đi, mẹ có được làm không? Mẹ đã bảo mẹ không được làm cái gì rồi, cứ nói cái gì nhiều nhỉ. Có phải mẹ đẩy chị Đào xuống nước Cứ không? suốt ngày đi hỏi mẹ hỏi những cái gì nhỉ. Mẹ bảo không được làm cơ mà. Mẹ nếu mà mẹ được làm ấy thì mẹ đi xin lỗi anh Dương với chị Đào. Không, mẹ không được làm những cái gì đâu. Không, anh Dương đi Mẹ báo. không xin lỗi đâu. Anh Dương đi báo công an rồi đấy Thế. mẹ ơi. Báo thì Mẹ nếu mà mẹ được làm thì mẹ đi xin lỗi anh Dương với chị Đào đi. Mẹ đi chỉ chỗ cho anh Dương xem chị Đào trôi nước ở đâu đi. Không, anh Dương đi báo công an rồi đấy. Con Công an hay nhỉ. Công an sẽ tìm ra thôi. Mẹ phải đi đầu thú đi mẹ ơi. Con là hay thế nào đe dọa mẹ lung tung nhỉ. Nhưng mà con hỏi mẹ có được làm không? Không. Mẹ nói thật cho con biết đi. Không được làm, không được làm. Nói cho con biết đi mẹ. Tao bảo tao không được làm cái gì. Cứ nói nhiều nhỉ. Không được làm cái gì đâu, bảo rồi còn. Thế mẹ có được gặp chị Đào không? Tao có được gặp chị Đào ở chỗ nào đâu. Được gặp Đào ở chỗ nào đâu. Nhưng mà Cái chị Đào- hỏi mẹ thế này nhỉ. Chị Đào mất tích mấy hôm nay rồi. Thế, không liên quan. Mẹ ơi, nếu mà mẹ được làm thì mẹ hãy ra xin lỗi anh Dương với chị Đào đi. Không bây giờ anh Dương đi báo công an rồi, công an đang đi điều tra rồi, kiểu gì cũng điều tra ra thôi. Nên là mẹ, nếu mà mẹ được làm thật thì con khuyên mẹ là hãy đi
xin lỗi anh Dương đi tìm chị Đào đi. Không kiểu gì công an vào việc là kiểu gì mẹ cũng phải lãnh án đấy mẹ ơi. Con khuyên thật mẹ đấy. Suy nghĩ đi, anh Dương đi báo công an rồi đấy. Mẹ cứ cẩn thận đấy. Dương đi báo công an thôi đó. Dạ thật là mẹ, anh Dương đi báo công an rồi đấy. Nếu mà mẹ được làm thì mẹ đi đầu thú đi. Đi xin lỗi anh Dương với chị Đào đi. Thế mẹ có được làm chuyện đấy thật không? Mẹ có được làm, mẹ có được giấu chị Đào không? Hay là mẹ có được làm gì chị hãm hại chị Đào không? Mẹ nói thật cho con biết đi, anh Dương đi báo công an rồi đấy. Anh Dương đi báo công an thôi đó. Chả thật à, bây giờ công an đang đi điều tra rồi đấy. Yeah. Mẹ nói thật cho con biết đi, mẹ có được làm gì anh chị Đào không? Yeah. Tao thấy mày với thằng Dương ấy nó đang ở yên ổn ấy, xong là tao lấy dù cái đao đi theo tao đẩy xuống nước rồi. Hay sống hay còn không biết. Trời ơi, sao mẹ lại làm như thế? Đẩy xuống rồi, đẩy xuống nước đi rồi. Trôi đi rồi. Ơi mẹ ơi, thế mẹ đẩy ở chỗ nào? Mẹ đẩy chị Đào ở chỗ nào? Mẹ nói cho con biết đi. Nhân đi kia đi, đẩy xuống dưới đi. Kia là ở chỗ nào? Xa lắm. Trời ơi, sao mẹ lại làm như thế mẹ? Làm như thế là cố ý đi, hại người đấy mẹ. Ôi chị Đào mất tích mấy hôm nay rồi, không biết là chị ấy có làm sao không? Anh Dương đi tìm cũng không thấy đâu. Sao mẹ lại làm như thế, mẹ dại dột thế hả mẹ? Rủ nó đi xong là cho nó trôi đi, xong là mày với Dương mới được ở yên ổn, mẹ mới làm thế chứ. Sao mẹ lại làm như thế, mẹ làm như thế là hại con đấy. Thế bây giờ anh Dương đi báo công an rồi. Hay là giờ tao lỡ làm rồi làm thế nào nhỉ? Hay là hai mẹ con mình trốn đi đâu đi nhỉ? Không được đâu mẹ ơi, sao mẹ trốn, mẹ làm rồi mẹ còn không chịu trách nhiệm mẹ Lỡ mẹ làm trốn. thì làm thế nào được bây giờ đây? Lỡ làm à? Sao mẹ lại có cái suy nghĩ đấy, sao mẹ lại làm như thế hả mẹ của con? Mẹ lỡ Mẹ làm rồi, ơi. mẹ con mình trốn đi xa xa đi nhỉ? Trốn cái gì mà trốn mẹ, Ừ. anh Dương đi báo công an rồi Mình kìa. trốn đi thật xa đi. Họ không biết đâu mà. Sao không biết mẹ ơi, công an sẽ tìm tới rồi. Bắt mẹ con Linh dám hãm hại mình. Hai mẹ con dám hãm hại mình. Sẽ đi báo công an. Bây giờ mẹ lỡ làm rồi, mình làm thế nào nhỉ? Bây giờ mẹ đi theo mẹ nhỉ? Đi trốn đi. Không, mình không làm như thế được đâu mẹ ơi. Ừ. Mẹ phải chịu trách nhiệm trước hành vi của mẹ làm Không, chứ. đi theo mẹ trốn thật xa, họ không biết đâu mà. Bây giờ trốn đi đâu hả mẹ? Đi, tao chỉ có đẩy nó một tí thôi. Tao tưởng nó biết bơi, xong là tao mới đẩy, xong nó mới trôi đi thôi. Trời ơi, sao mẹ lại làm như thế? Trời ơi, mẹ ơi là mẹ, sao mẹ lại làm như thế chứ? 2 lần rồi đúng không? Có phải mẹ làm 2 lần rồi đúng không? Lần trước con đi gặp mẹ ở kia ấy đúng không? Đúng. Thật, sao mẹ lại làm như thế? Thì trốn. Bây giờ anh Dương đi báo công an rồi đấy. Mẹ Ừ. cứ liệu hồn đấy. Tí không? Mẹ lại làm như thế không biết. Bây giờ mẹ đi trốn. Bây giờ đi trốn ở đâu? Đi xa. Đi xa là đi ở đâu? Bây giờ đi theo mẹ đi. Trốn. Đi theo mẹ đi trốn rồi. Trốn ở đâu chứ? Trốn ở xa mà. Đi. Mình đi xa mình cũng sợ đâu. Hóa ra là hai mẹ con này hãm hại mình này. Mình phải đi báo công an nhanh. Không thì không kịp đâu. Dụ. Hóa ra là hai mẹ con này dụ nhau trốn này. Mình sẽ chạy đi báo công an nhanh thôi. Mình phải đi báo công an mới được. Không thì tí họ trốn. Mình phải đi báo công an. Anh ơi, anh công an ơi. Bây giờ em về bẩm báo anh bác hai mẹ con kia ở ngoài kia. Có việc gì mà vội vàng thế em? Cứ từ từ đi à? Giờ em về báo anh hai mẹ con ở ngoài kia đấy hãm hại em. Bây giờ anh phải đi theo em đi bắt hai mẹ con kia đang rủ nhau trốn rồi anh ạ. Bây giờ anh phải đi theo em đi bắt hai mẹ con kia nhé. Vâng. Thật không? Vâng, sự thật mà anh đi theo đi, không thì tí họ bỏ trốn đi đấy đi. Lên xe anh đây. Đi nhanh đi, tí họ bỏ trốn đây. Lúc nãy em nghe thấy là họ rủ nhau trốn rồi đấy. Ok, em ngồi lên xe rồi đi.
Cái nào chỉ anh nhá. Nha. Trốn ở đâu mà mẹ con không đi đâu. Không đi đâu. Đi cho mẹ đi trốn đi đi. Thôi anh về đây đi nhanh lên. Nhanh lên bà kia về kìa. Ôi chủ đấy đây. Đi cho mẹ đi trốn đi nhanh. Đi. Tôi đến phường giải quyết. Ôi. Bà này Tao có cái gì đâu, tao có cái gì mới bắt tao, có vấn đề gì? Vấn đề gì mới bắt tao? Kéo hai mẹ con này đi. Lên trường làm gì đâu? Sao lại mày bắt tôi? Tôi đến phường. Tôi có được làm cái gì đâu? Cả ba chị em nhá. Có được làm cái gì đâu? Giải quyết. Hả? Đến phường nói chuyện xong. Tôi không có tội gì đâu. Bắt tôi nhá, tôi không có bắt mẹ cái gì đâu, đừng có bắt tôi. Đừng có bắt tôi đâu, đừng có bắt tôi. Đừng có bắt tôi. Tôi không bắt tôi, bắt hai mẹ con này đi, hai mẹ con này hãm hại em đây. Anh bắt lên phường để mà giải quyết đi. Tôi không có việc gì, tôi không có tội. Đừng bắt tôi. Tôi không có tội gì đâu. Sao lại bắt tôi? Sao lại bắt tôi? Giải tôi bắt tôi. Hai mẹ con này nó hãm hại em đây. Anh đi bắt nó rồi mà giải quyết đi. Trời ơi. Em ơi, cho anh hỏi em có thấy một người con gái cao bằng này qua đây không? Tôi thấy qua đây rồi anh ạ. Vâng, anh cảm ơn nhé. Ông ơi, Ơi, ông có thấy anh Dương ở đây không? không, con Dương. Không, Dương đi tìm con rồi. Ông ơi, ông có Ơi. thấy anh Dương ở đây không? Dương đi tìm con rồi. Thế à? Vâng, Con Đào mà. Ông, thế à? con về tưởng anh Dương ở đây, con vào. Không, Dương đi tìm con rồi. Thế con không thấy, Con đi không gặp à? không, con không gặp đâu ông ạ. Thế à? Ông ạ, bây giờ con nói với ông này, mẹ với mẹ Linh ấy, hai mẹ con, mẹ Linh là hãm hại con. Thế à? Vâng, Con gì mà hãm hại con không làm gì cả ông ạ. Tự dưng là hai mẹ con Linh ấy hãm hại con không biết. Thế à? Vâng. Con con có bị làm sao không? Không ông ạ, con không bị, may là con không bị sao.